đúng không? Chào thì thôi không dịch nữa. Thì cái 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 EU này, con EU này thì lúc mà cũng như là mình lúc lúc mới chơi đúng không? Thì idol cũng cũng chỉ nhìn vào khung 4 giờ trước này, xong mình làm lên một cái plan này, thì mọi người cứ hỏi là tại sao lại buy, tại sao lại sell ấy, thì idol cũng giải thích luôn là cứ nhìn vào khung lớn trước này, cho đến khi nào mà khung lớn có sự thay đổi thì thôi, nhưng mà vẫn phải follow trend của khung lớn. Khung lớn 4 giờ thì đang là con trend giảm thì chỉ có cánh sell nha, đúng không? Thì nếu mà 4 giờ mà nó đã giảm quá sâu và như này thì hãy nâng lên một khung nữa là khung khung 1D. Khung 1D thì có phải là lúc lúc đấy là nhìn thấy cái đáy của khung 1D không? Thì bình thường ấy không phải bình thường, là đa phần ấy, là khi mà phá phá đáy của D thì bao giờ cũng có pullback, nhưng mà mình sẽ cố gắng làm sao mà kiểu như là nó nói về kiểu đừng lên kiểu mới mới vào đánh thì không nên đánh kiểu cao giờ trend ấy. Cao giờ trend là đi đi ngược lại cái trend mà trên khung lớn ấy, là khung 4 giờ, mà mình vẫn vẫn dù dù ở đấy nhá, nhưng mà mình vẫn nên follow theo cái con trend của khung 4 giờ. Follow khung trend của khung 4 giờ thì mình vẫn thấy là đang là một con sóng giảm thôi. Thì nói chung là cái này là nó idol dặn là không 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 nên vào đánh cao giờ ấy, không nên là buy xong rồi sell, sell xong rồi buy. Nói chung là cứ follow cái con trend 4 giờ này, hoặc là 2 time frame ấy, đến khi nào mà nó có sự thay đổi hoặc là phá vỡ cấu trúc của khung 4 giờ thì mình mới follow tiếp theo cái con sóng buy. Bây giờ thì nó vẫn sell nha, nó vẫn canh sell rồi. Ok, chạy em. If sales are setting up, and if you look back from September the 3rd all the way down, it's been short, right? There's been longs, but they've just been reactions. They've been nothing else. And this is where you really need to understand whether you're in a pullback or whether you're in a continuation. Obviously, you can trade these pullbacks. You know, there's some nice ones, but they're just pullbacks. Notice it never breaks supply, it never takes out high. The lows become targets, right? So after we've taken that out, obviously just following the 15. It's just that correction, impulse correction. It's pretty much how the markets roll. So obviously this was quite a big push. And I know someone said, why didn't I mark this? Obviously I had that marked. I was aware of that. In my head at the time, I saw these equal lows, right? I mean, I say equal, this had just taken this low out, right? And, you know, it's somewhat, we could say we had, you know, we had a change of character. You know, there's no denying that. So obviously pretty low on the leg. We could look for longs. So you may have taken a long from this here. So you may have taken a long from this. And obviously, I think on my forecast, I had these buy to sell wicks. Let me just change color. So obviously I had these buy sell wicks. Why didn't I use a doji? Purely because I saw the bottom of this wick had just tapped this guy, so I saw it's mitigated, and I thought, you know what, this could be the level it plays off. Just due to that typical, look how corrected this move up is. If demand was going to hold, you know, it would have been holding from these levels every time it tried. It, you know, just dropped it high. Yes, I thought they might get swept. And all I was sort of doing is going, right, you know, we've had a chalk, so you could have played pullback a little bit early for me. I don't trade now till about 7:30, so I wasn't a part of this. And all I said to myself is, let's see if it follows through. Obviously, you know, at this point here, you can see it didn't really follow through. We just swept these highs, right? And obviously within the process of that, we took out these lows, okay? And we just, did we break this high here? Yeah, we just broke that high. So I was seeing we had a bearish change character. Overall, I've seen demand has just held to build liquidity. It hasn't held for any other reason. Ok, dừng em And yes, there's liquidity. Dừng em để thấy chưa? Thì cái con trend này đang cái giá này, giá đang bị kẹp giữa hai vùng vùng supply và vùng demand của M15. Thì có short này, ở đây có short này, thì ông nào ở đây thì em không thể thích short nha. Ông nào biết thì ông có dùng, mà không biết thì thôi chịu. Ở đây thì nó có short này, em cũng nhìn ra short này. Thì nhưng mà cái lúc mà xuất hiện short ấy, thì lại là lúc 7 giờ
30 của mà giờ của idol thì idol không múc được, idol sẽ không múc được cái chót ấy vì là quá là sớm, tại kiểu kiểu tùy vào người ấy, tùy từng người là giờ nào thì sẽ buy, mà tùy sẽ giao dịch, thì sớm quá thì idol lúc ấy không có mặt ở đây thì không buy được, nhưng mà được buy nha. Ví dụ như là ông nào mà hiểu về chót ấy, ông nào hiểu về chót ấy thì sẽ được buy ở đây và được sell luôn, đánh được cả luôn, tại vì nó cái này nó ờ, cái này nó sẽ liên quan tới tới cái thời gian giao dịch của các sếp, đúng không? Thời gian giao dịch của các sếp, đợi em tí. À, thì cái này nó sẽ liên quan đến thời gian giao dịch của các sếp, là khi mà bây giờ thì giá nó đang kẹp ở giữa một supply và một demand, thì nó như kiểu sideways ấy, thì ờ, các sếp nào mà hiểu mà đánh kiểu ping pong ấy thì ok, nhưng mà bây giờ idol theo em ấy, nhìn chart này ấy nhá, theo em nhé, em thì em chưa xem cái này, chưa xem video này của idol, nhưng mà theo em ấy thì idol vẫn sẽ xem, idol sẽ vẫn sell à, cái đấy, nếu mà nhìn vào chart này ấy mà đang ở cái mức mà giá của idol mà sell mà dừng này, thì cái ý tưởng giao dịch em thì không biết, nhưng mà em nghĩ là idol sẽ sell, idol sẽ sell này, sẽ canh sell xuống, tại vì cái order flow của trend tăng thì nó lại không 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 quá mạnh. Nhìn này là không quá mạnh, nhưng mà nó lại tạo như kiểu cái trend line ấy, như kiểu cái trend line mà anh em mình ngày trước vẫn được học, bên là chạm bao nhiêu điểm ấy, thì tạo như thế thì là tạo ra cái thanh khoản, trend line thanh khoản, thì là nếu là em thì em sẽ sell, còn không biết là idol nhau, nhưng mà em nghĩ là idol cũng sell thôi. Anh có chạy em à? The above, but we just swept that. So I'm like, okay, no, this is London session. The narrative I've built here makes sense. If I'm wrong, then it's just going to do that and it's going to pull back. And hey ho, like we're going to be wrong in this game, and you can't be scared of being wrong. If you've built a story and you've built a narrative behind an idea and it fits the plan, i.e. entry model and rules and whatnot, then you can't be scared to take it, no matter how low it is down, right? You need to just kind of go for it. Now, obviously, whoever told him in business, he just kept breaking lows. And obviously he's one there. But overall, seeing these lows likely fail again. So I just based it on that. Then obviously here, if demand was going to hold, here's our first tap. Demand should hold. It didn't. It got taken out. So then you can sort of look back and go, okay, what took it out at the time? You have this buy to sell. But seeing these equal highs, I made a decision. I wanted to see them swept. So waiting for them to be swept. But overall, demand's failed. Supply is still showing control. So I would be happy to look for shorts. So if we go on the 1 minute now, up here, right? So you can obviously refine POI if you want. You can sort of have a look and go, right, what do I think this could come off? Got this little Đấy, doji giống here, như là ok, which dừng is a em little dịch nhá, flip. dừng em dịch cho. Don't track that. Giống như là cái anh Tiến với cả em hôm qua bảo mấy sếp ấy, là các sếp nhìn H4 tăng, H1 giảm, rồi M15 giảm, làm cái lìn gì, đúng không? Các sếp chỉ nhìn hai khung thôi. Sếp sao? Sếp nhìn thấy sếp idol cũng nhìn hai khung thôi, còn cái khung H4 ấy là cũng chỉ nhìn về kiểu kiểu cái view ấy, cái view xa ấy, là sóng vẫn giảm, là trend vẫn giảm, đúng không? Còn nếu mà đánh ấy, tại vì idol cũng cũng mút ở trong gọi là intraday thôi, cũng kiểu chốt trong ngày thôi, chứ idol cũng đéo hold lệnh đâu, ít khi thấy idol Albert hold lệnh cái lìn. Thế nên là các sếp đánh ấy, các sếp cứ nhìn hai khung thôi, khung nào cũng được, ví dụ như là H4 M15, H1 thì M5, còn idol thì dùng M15 và M1, là M15 cái là xác định được POI cái, xong rồi vào H1 và vào M1 luôn.
đéo cần quan tâm xem là M5, M3, kiểu nếu mà các sếp mới đánh mà nhìn ba khung ấy nó hay bị rối, nó thì nó rối não lắm. Đấy, nó bay mẹ mất não luôn, nên là cứ chỉ đánh hai khung rồi, đến idol này cũng chỉ đánh hai khung thôi nhá. Đây, vào luôn vào M1 thì anh em cứ cứ tưởng tượng như là cái khung trước là H1 đi, còn khung này là khung M5 đi, hoặc là khung trước là khung H4 đi, còn khung này khung M15 thế thôi. Tập đánh hai khung trước đó, tập đánh hai khung trước khi là đánh kiểu nhiều khung. Ok anh chạy mà. Up here, right, so you can obviously refine POI if you want. You can sort of have a look and go, right, you know, what do I think this could come off? Got this little doji here, which is a little flip. I don't know when I'm going to track that. You've got that. You could just use this whole buy to sell range like that. You know, you don't have to be as precise with that little dot if you like. Let's move this up here. Cool. And obviously on the 1 minute you can see you've got quite a lot of liquidity being built, and essentially, you know, this high hasn't actually gone yet, so we could be saying, right, we're waiting for the sweep. So when I say about liquidation, this is what I mean. You know, I want to see that gone before I'm getting involved. Obviously this is aggressive, it's a nice V shape, so if you did get in longs here, you can play them to here. Don't be holding them up here or higher. It doesn't make sense until supply fails. When it fails, then you can hold it, but don't try and anticipate that it has to break this. Following order flow, look how aggressive and impulsive this is, and look at that, like it's such a slow retrace. I know it then pushes up again, but look, all we've done is just build all this liquidity, right? So I'll just be sitting here waiting for a sweep. If we don't get one, we don't get one. So play this on, boom. So there's your sweep. And obviously if you play seconds, you know, it's hit a refinement. Thì có phải là mình có cái POI, ví dụ như là POI kia là của H1 đúng không? Còn cái này là của M5 đi, thì cái POI của H1 nhá, mình đã phải xác định được cái POI đấy rồi nhá. Nói chung là cái POI, cái điểm mà những cái deal recap ấy, cái mà lúc mà set tờ lệnh ấy là lúc nào cũng là cái bước cuối cùng rồi, đúng không? Bước cuối cùng rồi, bước gọi là bước cuối cùng trong lúc mà mình đánh rồi, mình trade rồi. Còn những cái bước trước ấy, để mà tới cái bước cuối cùng này thì sẽ phải tùy từng người, đúng không? Tùy từng người đặt ra một cái setup cho bản thân là bước 1, bước 2, bước 3, bước 4, rồi đến bước vào lệnh là bước cuối cùng rồi. Thì như idol chẳng hạn, như idol Albert này, thì cái bước đầu tiên nhá, bước đầu tiên để mà tìm một lệnh ấy là phải đợi cho những cái anh em mà sell hay là buy ấy, chết mẹ hết đi rồi. Đấy, là có cái liquidity graph ấy, là cái liếm thanh khoản kìa, là Albert ấy, là idol này bao giờ cũng phải đợi anh em chết mẹ hết rồi thì sếp mới xông lên. Đấy, thì sau khi mà anh em chết rồi, đúng không? Sau khi mà anh em chết rồi mà đủ cái setup của sếp ấy, của sếp idol này, thì sếp mới vào sell, chứ sếp sẽ không đánh RE, không bắt đỉnh đáy. Và thứ hai nữa là phải trong cái setup của sếp ấy là lúc nào cũng phải cái phe mà mình muốn đi theo ấy nó phải chết hết rồi thì mình mới đi theo. Đó, là có nghĩa là không còn nào trên đò thì sếp mới đi theo, chứ sếp sẽ không đánh RE này, không vào sớm này. Đấy, kể cả nếu mà nó có mới đến lên trên kia mà nó không giết bên sell thì có thể idol sẽ không vào trade luôn. Như mình ví dụ như này thì mình có thể vào sell, đúng không? Sell theo cái OB trên kia, đúng không? Ví dụ thế thì là ăn bear hoặc là ăn SL, nhưng mà idol thì sẽ không, là lúc nào idol cũng chờ anh em chết hết rồi nhá. Rồi bây giờ anh cho anh chạy mà. There, so you can easily jump down to the seconds if you want to. If you're just playing the 1M, which I am at the moment, then you would just wait to see if we get the model we want. So if we just play this on now, we'll see. So, you know, first things first, we've had a higher time frame mitigation, right? So that's 1 tick on my little list. Then we've had liquidation, so that's 2 ticks on my list. You know, can we get the rest of the model? We can. Cool. If we don't, we don't. So let's see what happens here. So we're having a reaction here, this overall sort of sell to buy range. If I just mark that
Obviously, we hit this for the moment. If we're going to continue bullish, this should hold. So what happens? So we get a nice reaction from it. That's what I mean about reaction. You know, actually, you see a bullish candle from it. You see a reaction, and notice how we come in and mitigate this one here. Obviously, on my previous recaps, I've gone over this, and obviously Brian goes over this a lot in his commentaries. We took out the previous body high here, and we've taken out previous body high here. This is a situation where I would happily play, providing this follows through, which is play on a couple of candles. Like, cool. This is a situation where I would happily play the decisional as opposed to anything on the extreme. You know, it's pretty much if I'm not very good at drawing, but it's this example, right? If price is coming into this here, if it just pulls back and breaks it, right, and there's no candle bodies here, right, that's just one candle and breaks, then for me there's no sweep of liquidity, right? So I'd be looking at the extreme, providing the extreme has obviously done something. In this example, right, we have this, let's draw a dodgy demand. If we come into it like this, obviously in a drawing situation, you know, it's going to be like that, might go back a little bit, then it takes the high, then it breaks. That little sweep gives me confidence to play this over the extreme, right? So that's how we're happy to play a decisional rather than the extreme. And on this instance here, you can see we tap, right, we pulled back, and then that candle swept that candle, right? So I just delete that, go over it again. So we mitigate our demand. Sometimes, like I say, I will use the range rather than refining like this. If I see it react to that, I'll be okay, it makes sense to sell to buy. It's possibly a 2M or a 3M POI. Okay, now we take liquidity. Yes. So what we're seeing here is essentially a lower time frame supply chain. We've had this mitigation, we've had that mitigation, we've had that mitigation. This is our last mitigation. Yes, this wick comes into it, but I'd still be interested in playing that. And obviously that's literally it. Like, but it's the key is this little sweep. If you don't see that and it was just one candle, then I'd probably be interested in what's above. So if I just delete those there in a second. Right, cool. So obviously it's in that. Now I need to change a character to complete. So let me just mark this up. So we took this high there. See if we take this line here. Right, so trying to see if the chop completes. Cool, so I'd still play that happily. Ok, Looking at this. Dừng một em giải thích cho. Cái anh em mới đánh nhá, anh em mới đánh là không được học theo Albert này. Deal này là deal vào này, deal này là deal lếu láo này. Deal này là idol đọc nến. Không nên vào nha. Deal này không nên vào này là thứ nhất. Tại vì cái này là kiến thức hơi nâng cao tí, hơi nâng cao là về cái về idol đánh theo mẽ chót luôn và idol đọc nến. Thì nói chung là cái này thì ông nào mà đánh quen thì là đọc được này, ông nào đánh quen ở cái khung M1 này, hoặc là anh quay lại cái khúc mà khúc sau ấy, không phải khúc này, khúc sau nữa cơ, khúc mà nó vừa phá đấy. Tua lên trên chứ không phải tua về, tua lên trên đấy, cái lúc mà phá mà. Ủa? Cái lúc phá thôi chứ không phải lúc này, anh tua lên trên đi. Không phải lúc này, không phải tua về mà tua đi mà anh, tua đi ấy, lúc tua đi ấy, tua nữa rồi dừng. Thì cái ở đây ấy là xếp đọc nến, thì như các sếp mà mới đánh ấy thì các sếp không được học theo cái deal này. Tại vì deal này ấy là tại sao? Tại vì thứ nhất ấy là các sếp đều đọc được nến. Sếp nào đọc được thì trade ngay được này. Sếp nào đọc được thì trade ngay được. Còn em không biết là các sếp có đọc được không.
thì nếu là em nhá thì em cũng vào deal này được, nhưng mà mấy cái sếp mới ấy đánh 2 khung ấy thì không được vào deal này. Deal này là deal lếu lều này, là như thế này là được vào sell này. Nhưng mà đúng nhá, đúng quy tắc ấy, đúng quy tắc được vào sell ấy. Nhưng mà nếu mà muốn chắc hơn ấy, nó giá nó không đi đâu. Nếu mà nó lên như thế này và nó xuống như thế này thì giá nó không đi ngay đâu, nó không bao giờ đi ngay. Em đảm bảo luôn là nó sẽ không bao giờ đi ngay, không bao giờ đi ngay luôn. Thì các sếp này khi mà nó phá cái dâu qua đúng không, thì các sếp biết đấy là liquidity hay là boss, đúng không? Tại vì nó mitigation cái order block bên bên trái kìa. Các sếp nhìn thấy không, là các sếp mà biết làm sao được, nếu mà các sếp mới chẳng hạn, là biết làm sao được là nó mitigation cái nó tháp vào cái OB bên bên trái kia, hay là nó là boss hay là nó là liquidity. Nó không đi ngay đâu, nếu mà giá đi kiểu này không đi ngay đâu. Nên là các sếp đợi thêm một nhịp nữa nhá, đợi thêm một nhịp nữa rồi mới vào bắt, nó vẫn không đi được. Đấy, rồi là TB về đến cái đáy cuối cùng thì là TB an toàn nhất. Còn nếu mà nó phá đáy đấy mà nó thủng theo kiểu momentum ấy, hoặc là lực lên nó mạnh hơn ấy, thì các sếp có thể hold dài. Nhưng mà nó không đi ngay nhá. Và trade này là em không khuyến khích trade này. Trade này là không khuyến khích trade này, vì trade này là đọc nến hơi ảo một tí. Anh cho chạy em à. Trade này coi như bỏ nhá. Low down. Obviously, knowing how low down in the leg we are, I'd be more inclined to want to play this and obviously get my stop above these wicks if I can. So let me put that on here. Let's cover the wicks. We'll go 2 pips. Fine. Like this, and I would be targeting obviously the lows below. So if we play this on now, we get tagged here. Move this over. Okay, so now it's a case of, right, you know, realistically, what are we targeting? Well, realistically, we should be targeting that low, which is a 1 to 8.5. And then now it's a case of, you know, realistically, right, if your understanding of the narrative is correct and you're confident in your approach, then you should look at this as another entry opportunity, right? Because we've done the same thing right here. So we've had this reaction to this doji, right? Price has pushed up, okay, and then in that push we've had a sweep. So we've just had, if obviously if this logo, let me see this logo first. Come on, go. No, she's not gonna go yet. Oh, cool. So now the logos, right? So obviously in this instance, the low hadn't failed you. Dừng hình. Đây nha, đây là cái mẫu mà các sếp mới vào này. Cái mẫu bên trên là không phải cho các sếp đâu, mà mẫu này mới là mẫu cho các sếp này. Khi mà nó phá hẳn qua qua tất cả các demand ở bên dưới đấy, thì các sếp mới vào này, thì mới xác định được đấy. Đến bây giờ ấy, mới xác định được cái đầu tiên là boss, chứ cái trước không thể xác định được. Cái trước thì có xác định được, nhưng mà chỉ được khoảng tầm cứ 60-40 thôi, 60% là ăn thôi, chứ còn 40% 50-50 không 60-40. Theo em thì là được 60-40, nhưng mà trade này thì được 73 hoặc là 82. Trade này ấy, thì sẽ đặt limit đâu, như sếp Tiến nói thôi, như sếp Tiến chỉ thôi, là đặt ở trên cái extreme POI kìa. Đấy, là bây giờ các sếp vào đặt limit đấy là 73, là bây giờ vào đặt đấy là ngon nhất, là mới là cái trade cho các sếp này. Nó không đi ngay đâu, nên là các sếp đừng có vội. Nhưng mà cũng tùy vào trường hợp, thi thoảng nó không quay về, nó mitigation cái OB ở bên trên kia thì cũng phải chịu. Nhưng mà đây là mới là các trade của các sếp nhá. Các sếp chụp ảnh lại cái màn hình này, bây giờ mới là trade của các sếp này, là nó sẽ limit nhá, nó sẽ limit cái supply của ở bên trên kìa. Cái supply không phải là supply mà nó vừa này đâu, mà cái supply bên trên kìa. Đấy, ok anh cho chạy em à.
Right. So obviously in this instance, the low hadn't failed yet, so we didn't try to scale in. Obviously, I wanted to see this demand fail. It didn't, which is fine. Then notice how we dropped basically demand held to build liquidity. Okay. What causes demand to truly fail is this guy up here. See how we take out that liquidity there. Sorry, so we take out this counter body high and we come for a deeper mitigation into our level. And then, of course, we could now look to play this. And in reality, you could just play the wick. Probably won't tag me now. So yeah, you could look to play this. Obviously, this hasn't had a mitigation, this wick, and it would have my eye. I know this then pauses and we pull back, get a nice buy to sell. And yes, it does take out this here, but it's not as clear cut as this. Look how like nice and clean this is, and notice how all above here has had mitigation. You'll see in the supply chain. With that above me, I'd only play this if I get my stop above it reasonably, which I don't think I could put that there. Yeah, I'd have like a 4 pip stop, which is not happening. Again, not saying there's anything wrong with that. It just, for me, is not the one. So 1.5 pips covers that wick. I don't know if it's going to tag the wick. I'm being cheeky here, so let's see if it does. How big's the stop? 1.5. Is it just gone? No. Oh, tag me, tag me, tag me, tag me. Oh my days. Okay, so let me just make sure it doesn't tag. Then you can just go and cry. Yeah, cool. So you know that hurts. You can go and cry, and that is a great example of why you don't just play a wick. You know, for the sake of doing that and just playing that, and then having dừng getting trade. Okay, so it's not about. Em giải thích cho cái trade thứ hai này, cái trade thứ hai này mới là cái trade của các sếp ấy, mới là cái trade của sếp. Cái đầu tiên thì đọc đến thì hơi ảo tí, nhưng cái trade thứ hai này thì mới nên vào, độ an toàn nó cao hơn nhiều là trade thứ nhất. Nhưng mà có tại sếp Albert thì hơi tự tin về cái weak trade của sếp, nên là sếp mới để ở cái dâu đấy. Nhưng mà bình thường nếu mà đặt full OB như kiểu anh Tiến dạy ấy, thì là các sếp đang lên đò này, lên đò phát là dương luôn, lên đò phát là dương. Mà TB về đến đâu? TB về đến đâu? Thì TB về đến thứ nhất là cái extreme buy tăng ở trong cái này, là không phải là cái OB mà nó hin béo, mà cái cuối cùng là cái đáy cuối cùng. Thì về đấy các sếp xem phản ứng thế nào. Nếu mà nó thủng qua thì là cứ thế mà hold thôi, không thì challenge stop hoặc là chốt kiểu 1R hoặc là 2R gì đấy, tùy các sếp, phải không? Nhưng mà cái trade thứ hai này thì tỷ lệ ăn đấy nó cao hơn nhiều là trade thứ nhất. Trade nhất cũng được, thi thoảng em cũng vào trade thứ nhất, nhưng mà trade thứ hai thì ngon nhất này. Trade thứ hai là ngon tiền nhất nhá. Nhưng mà đừng vào trade thứ nhất. Trade thứ nhất là hơi cũng được, nhưng mà hơi phải đọc hiểu cơ, phải đọc hiểu một chút. Ok, sếp có chạy mà. That needs to be too precise. That happens sometimes, and it's very frustrating if you had your entry just here and it misses you by, you know, half a tick, and then you watch it go and hit your target, and you're like, right, so my narrative was right, but I was just trying to be too cocky, sort of thing. Don't get me wrong, of course you can catch the market with ridiculous precision. You have to ask yourself, just like that, then I chose to play the wick. So in the moment, I'd be like, oh man, tried to play the wick, hasn't worked. You know, and you get the ump, and it's not needed, because these are the type of trades that you should be capitalizing on. Like, understanding there, your narratives behind it. So why not get in once or twice? But you need to have the confidence to do that. Notice how this literally doesn't even get a reaction, really. We come in, fails and breaks, right? So, you know, just kind of base it on, I know we like to play buy to sell or sell to buy. When you've got a nice sweep like this, if you can get the stock covered, there's no harm in playing the open. It will get you in the trade, and at the end of the day, that's what counts. If you miss this one and then you put this one on and you were being too kind of you know, cocky and having it up here, then you would have missed out on both. Obviously, I know you're probably looking now and going, well, you played the wick on that. Yes, but look how big this candle is. It's huge, right?
So I'm happy to play that. And if I miss that one, whatever, this isn't that big, it's 2 pips, whereas this is, if I measure from the wick, this is like 3.3 pips. I wouldn't play that. Maybe you play the EQ of it if you wanted, as long as your stop's covering these wicks, you're cool. And yeah, and then you would just play this trade on. So if we play it on, you know, there's your target, right? I think this is on the target. So, oh, yeah, this one here is target. So 8.2, 8.5. In theory, it should obviously break this low. That would be the low. So what have we got? 8.3, 8.65. You know, that's in a morning's work. You would have got tagged the first one at 9. The second one does come at sort of 10:06. But if you like the level, you can always set a limit and go back your day. Cái đấy thì như kiểu là cái trade đầu tiên ấy, thì nó cũng nói luôn là cái trade đầu tiên, ví dụ như là không nhìn được đúng không, không bắt được đúng không, thì cái trade thứ hai nó sẽ bắt được cái trade thứ hai. Tùy, nếu mà anh em kiểu thoải mái với cái trade thứ hai thì tỷ lệ, em nói trước ấy, là tỷ lệ win nó sẽ cao hơn nhiều. Thì anh em đừng kiểu ở trong đây nhân là M1 đi, trong trading range của M15 đi, thì anh em vào M5 mà vào của H1 thì cái RR của anh em cũng kiểu ngang nhau thôi. Chứ ví dụ như là M1 mà đến M15 khoảng 8R thì M5 đến H1 ấy anh em cũng phải được 6-7R thôi, 6-7R luôn. Không rẻ kiểu rẻ rách nhất ấy, thì cũng phải được 5R. Thì chỉ đánh ở M5 H1 thôi, thì nó lâu hơn tí, nó lâu hơn khoảng tầm cơ, em nghĩ là khoảng gấp đôi thời gian. Ví dụ như là cái trade này khoảng tầm cơ 30 phút chẳng hạn, hoặc là 4-5 phút, thì M5 đến H1 đấy thì cũng chỉ khoảng tầm cơ 2-3 tiếng thôi, là anh em cũng TB khoảng R5, R4, R5 rồi. Được, nói chung là cứ đánh kiểu 2 time frame trước thôi, chứ đừng nhìn theo kiểu 3 time frame, nó bị rối ấy, nó bị rối lắm. Với cả 3 time frame trở lên ấy thì thường thì cho các sếp đánh kiểu swing, đánh kiểu hold lệnh, một là swing, hai nữa là hold lệnh dài, thì các sếp hãng đánh 3 time frame, còn lại cứ 2 time frame cho em mà múc. Đây là CE rồi này, cái lúc mà sếp Albert mà limit trade thứ hai ấy là CE của khung này rồi đấy. Cái đầu tiên cũng là CE, nhưng mà nó dựa vào cái chốt nhiều hơn. Nhưng mà cái lệnh thứ hai là đẹp nhất này, lệnh thứ hai là CE chuẩn nhất, chuẩn của Phantom nhất luôn đấy. Ok anh cho chạy mà. You've got tagged the first one at 9:15, and the second one does come at sort of 10:06. But if you like the level, you can always set a limit, you know, go about your day. Obviously, if you're at your screen, there's no harm in taking it. You're following a narrative, right? And that's all that matters. If you can build that story up behind that trade, then take it. If you can't, then don't take it. Like, simple as that. If you're forcing it, if you're unsure on it, if you have to look at it 4, 5, 6 times, if you have to question it or ask a mate, it's probably not very good. If it hits you in the face straight away and you're like, I've seen this before, take it, because 9 times out of 10, they're the ones that work. And the ones where you think you spent so long on them, then you eventually put them on, they're the ones normally that you go, oh, why did I do that? And that's just the chimp taking over and the human brain screaming, saying, please don't do it, but you've already done it, right? So, you know, on this instance here, these are 2 very good trades. You know, yes, you use a second, you might be in up here somewhere and a smaller stop, but overall, you're still making the R. And if you've got the confidence to get in twice, you've now just sort of done 16, nearly 17 R. If that's on a 1% risk, it's 17%. Your month's done in the morning. You know, don't overlook it. I put some things in the EU chat today about compound interest. They probably got lost. I didn't know about. Cái trade đầu tiên nhá, cái trade đầu tiên thì hơi nâng cao, đúng không? Cái trade đầu tiên thì hơi nâng cao. Cái trade thứ hai thì là nếu mà sếp nào mà nghe em dịch này, hoặc là nghe sếp tiến live 1-2 buổi này, là các sếp phải đánh được nhá. Các sếp phải đánh được cái trade thứ hai rồi. Mà cái trade thứ hai thì nếu mà sếp risk 1% tài khoản là được 8 phẩy mấy hay 9% tài khoản rồi, thì là trong vòng 1 tháng là đủ target đấy, là đủ target của tháng rồi đấy. Còn nếu mà sếp nào tự tin
sếp nào tự tin vào 2 trade chẳng hạn thì là 16%, xong là tháng này đéo phải trade nữa, tuần sau, tháng sau quay lại luôn, đéo phải trade nhiều luôn, là kiểu các sếp trade nhiều nhá, các sếp trade nhiều ấy, chứ chắc các sếp đã ăn được nhiều đâu. Đấy, nhưng mà các sếp mà trade ít ấy thì các sếp chắc chắn là thua ít, đúng không? Ví dụ như là vào như của em chẳng hạn, thì ngày em chỉ vào 2 phát thôi, thua thì thua mất 2R, còn được thì mỗi trade thì cứ khoảng trung bình khoảng 10R đi, thì em chốt nó cũng được, 10R cũng được, thì khoảng 20R một ngày, 20R một ngày thì cứ risk khoảng 0,5% tài khoản chẳng hạn, hoặc sếp nào nhiều tiền thì risk 1%, thì cũng 20% rồi, là các sếp nghỉ được rồi. Đấy, thì không nên vào nhiều, đúng không? Không nên vào nhiều ấy, kiểu một tuần chỉ, hoặc một tháng nếu mà đủ target, ví dụ đặt mục tiêu là 20%, 20R một tháng, thì hãy xếp vào hai trade, nghỉ luôn. Nói chung là đừng vào nhiều, khi nào mà cái đúng cái setup của các sếp thì các sếp vào. Cái trade thứ hai nhá, em nhắc lại nhá, cái trade thứ hai nhá là các sếp ở đây nhá, các sếp ở đây ấy, là từ gốm nung hoặc là đất sét ấy, là các sếp phải đi được rồi, chắc chắn các sếp phải đi được rồi, vì cái này nó là quá là đơn giản rồi, nó là basic của cái setup là CE rồi này. CE thấp nhất ấy, ở đây ấy, ở cái khung này ấy, ở cái khung này, khung vào lệnh này, thấp nhất 4 cái CE rồi đấy, 4 cái CE ở cái khung này luôn. 1, 2, 3, khoảng 3 cái, không nhìn clear lắm, nhưng mà khoảng 3 cái, 4 cái thì hơi khó, nhưng mà thấp nhất là 3 cái CE rồi, 3 cái CE là các sếp tự tin được vào lệnh rồi. Đấy, nên là cái trade thứ hai ấy, tự tin vào mắm múc, mà đánh 2 khung thôi, H1 với cả M5, H4 với cả M15 thôi sẽ được. Nhưng mà chủ yếu ở trong cái MC ấy, thì à, tùy, đúng không? Tùy người sẽ kiểu nhìn cái POI khác nhau, thì chủ yếu ấy là các sếp phải tìm được cái POI chuẩn của các sếp phải backtest này, cái POI thì ok, thi thoảng ở trong nhóm thì có các sếp khác đăng lên thì các sếp tham khảo là tại sao chọn cái POI đấy, tại sao lại cái POI này, đúng không? Chứ em biết là nhìn vào cái biểu đồ này nhá, nhiều sếp này còn đặt buy limit ở cái extreme POI luôn đấy, và rất là nhiều sếp nó còn buy limit ở đấy luôn đấy, chứ đừng nói là sell, đúng không? Nên là các sếp phải có một cái bộ quy tắc riêng của các sếp, rồi vào lệnh ấy là đúng setup thì các sếp vào, kiểu logic thì trade, mà không logic thì đéo trade, thế thôi là nghỉ. Còn lại thì cái phương pháp này thì để mà đi R10 ấy, hoặc R5, R8, R10, R20 đi, nó không khó đâu. Nên là các sếp cứ đúng setup của các sếp mà vào, thì tại vì em cũng qua cái thời vã lệnh rồi nên là em biết, cũng vã lắm, hồi trước cũng vã lắm, nhưng mà kiểu đúng setup thì các sếp cứ vào, còn không đúng thì nghỉ, thế thôi. Anh có chạy tiếp nào? But just check them out. If I just go on compound interest calculator and just have a little look at how powerful, 10% a week is or 10% a month is on like £10,000. If you use SCMO to get yourself funded, if you get funded for FCMO and you get yourself, say, a 10-15% payout, and it's nearly like 8-10 grand, for instance, right? If you put that in a personal and then you consistently trade that personal for a year, compounded, it's pretty scary how quick the numbers go. Month 1, 2, 3, 4, it's not so big. Once you get to month sort of 6, 7, 8, 9, it's huge, right? So, like I always say to everybody, we say it in Phantom a lot, just make sure that you're growing a personal and you're actually utilizing the power of the skill you've learned. If you want to trade once a week and make this thing have the week off, do it. Me personally, I've been doing that for a few months now, and I want to kind of challenge myself a little bit more. So I'm going to put a bit more focus into my personal, and try and hit some big goals with that I've set myself. But that's just, again, that's me, that's challenging myself, and I feel that I'm confident and comfortable to do that. Ok, sếp dừng đi, đoạn này hay này. Đây, đoạn này thì nói chung là cái trade thứ hai thì là anh em ở đây là không có lấn cấn gì, đúng không? Trade thứ hai là các sếp ở đây này,
em nhìn các sếp ở xem livestream này thì em thấy phải dàn nửa các sếp mà phải đi được trade thứ hai rồi, đúng không? Trade thứ nhất thì thôi, em không bắt các sếp phải đi, nhưng mà ở đây là em thấy là trong livestream này phải dàn lửa các sếp phải đi được trade thứ hai rồi. Trade thứ hai nó cực kỳ đơn giản luôn, cơ bản, chuẩn SECRETRR rồi. Thì Idol Albert này ấy, mới bảo là Idol mới trade FTMO được 3 tháng rồi. Đấy, mới pass quỹ được 3 tháng rồi, nhưng mỗi một tháng ấy, chỉ đặt ra mục tiêu là 10%, thì cái này cũng hơi xạo đòn tí, vì đánh những Idol Albert mà tháng 10% thì cũng hơi xạo. Nhưng mà một cái trade cực kỳ đơn giản là trade thứ hai thôi là các sếp cũng được gần gần 10% rồi, thì một tháng các sếp chỉ cần vào 2-3 lệnh thôi. Ví dụ như là cái target của FTMO nhá, là cái challenge đấy của nó là 10% một tháng rồi để bắt quỹ, đúng không? Thì các sếp cứ trade tài khoản cá nhân mà được 10%, đúng không? Các sếp nghĩ là 10% nó bé, nhưng mà cứ trade kiểu tháng này qua tháng nọ rồi năm này qua năm nọ ấy, thì nó cộng dồn lên như kiểu là cái lãi kép ấy, nó rất là nhiều. Nên là nhìn 10% thôi, nhưng mà nó 10% một tháng thôi, nhưng mà nó cực kỳ nhiều. Thế nên là khi mà các sếp học mà hiểu một phương pháp ấy, như kiểu phương pháp MC này, thì để mà trade một cái trade mà 10R ấy thì cực kỳ dễ, không khó, cực dễ, nhưng mà phải đúng với cái quy tắc và lệnh của các sếp, xong rồi đặt ra mục tiêu hàng tháng, hàng quý của các sếp là như thế nào, kiểu mục tiêu rõ ràng ấy, là đạt được thì nghỉ luôn, là sẽ không trade nữa luôn. Như em nói ban đầu ấy, là vào nhiều lệnh chưa chắc ăn nhiều, nhưng mà vào ít thì ăn tát ít. Nói chung là một tháng ấy thì cứ được 10% là ngon lắm rồi, thì đi đăng ký quỹ đánh, gọi là 10R ấy, 10R một tháng ấy, là đánh đã là kiểu thay đổi cuộc sống rồi, kiểu cuộc sống được thay đổi có mã luôn rồi, thì vào nhiều làm gì, kiểu trade hàng ngày làm gì đấy. Đấy là tùy vào kiểu mỗi người ấy, nhưng mà 10% một tháng là quá là nhiều rồi, quá nhiều rồi. Mà chỉ cần một tháng chỉ cần vào 2-3 trade thôi là em nghĩ là các sếp mà đánh hai khung mà H1 H1 M5, H4 M15 ấy, là được 10R là chuyện bình thường, chuyện rất bình thường. Ở đây là em thấy là đa phần các sếp phải đi được rồi, chứ còn sếp nào mà không bảo là đi một trade mà R5 còn khó hay là R4 khó thì thôi mai kích con mẹ ra khỏi nhóm luôn. Như thôi chạy đi, anh cho chạy em mà xem idol chạy lòng cái gì nữa. Focus on doing 10% a month, then you can do 10% maybe a fortnight, then maybe 10% every week, and then gradually you find your style. But as always, remember that, you know, everyone has this thing of, I want to be a full-time trader. What you don't want to do is be a full-time trader that sits at a screen all day, because that's, you might as well still have a job. You still want to enjoy that freedom and that aspect of only have to work for potentially an hour a day. You know, when you're in these trades, once you tag, obviously you have your alerts set for possible BE or however you do it, but don't stare at them. You know, I'm not gonna lie, these kind of trades here, you get tagged there and it's like this and then like that, and then it comes back, and you know, you're gonna be sitting there thinking, oh my God, like this is stressing me out. Oh, maybe I'm wrong, I'll close it. And all it's doing is, you know, gathering more orders before it truly goes. And now there's your impulse, you know. So just, I find the best thing for me is set an alert on the stop loss and just put, you know, stop loss hit. Cool. Set an alert if you do 1M boss, for instance. Set an alert here saying, you know, be the trade. If you've got an EA, it'll do it for you. If you do it at 1 to 4 and 1 to 4 is here, set an alert saying, you know, 1 to 4, we've hit 1 to 4. And if you've got TP set, then here should be TP. In theory, once you enter this trade, your job is done. It's now a case of letting the market and the probabilities play out, and all this stuff should be predetermined. Where your stop loss is, where your break even is, where your exit is, it's all got to be predetermined, and it's got to be the same over and over again. You can't do this trade be at 1M boss, this trade be at 1 to 4, this trade exit down here, this trade don't have an exit, oh my God, it took me out. Like, keep it all the same, keep the entry all the same. If you look at the entry there,
I'm like, well, what's going on there? That's a different entry model. It's not. It's the same stuff. Like we played the original entry model, right? We've had a change of character. We confirmed on M1 we're going bearish. We're just following the tweaks. I've done a video about that on my, I don't know if it was my last one or the one before, about just following the mitigations, right? This was the last week that took out these highs. It's not mitigated. What happens? We break these lows. Demand was holding. Demand failed. Go to the extreme. Place your entry. Boom. Then again, here, get in and don't need to look at it. Do something else. Ok, dừng đi Because mà em watching dừng it rồi. is painful. You got to remember these khi mà anh em có cái POI nhá, anh em đã chọn được một cái POI mà kiểu không còn gì phải kiểu lăn tăn ấy, kiểu lấn cấn ấy, thì anh em cứ cứ đợi này, đợi cái setup mà của, nói chung là cũng tùy thuộc vào cái độ máu liều của anh em ấy. Đấy. Thì anh em có thể trade mà ở bất cứ đâu luôn, đúng không? Thì tùy thuộc vào cái setup của anh em là CE hay là bot 2 lần hay là cái đéo gì thì em đéo quan tâm. Nhưng mà khi mà đã backtest rồi, đúng không, là cùng phương pháp MC rồi, thì khi mà các sếp đã backtest cái setup của các sếp rồi, thì khi mà đã tới cái POI rồi, thì cái điểm khi mà phân tích mọi thứ nó ok hết rồi, là đúng setup. Ví dụ như là có cái checklist của các sếp là từ một là giá tới POI, em ví dụ nhé, là giá tới POI rồi xuất hiện cái này cái nọ cái chai rồi, bước cuối cùng là bắt đầu là setup vào lệnh. Thì khi mà vào lệnh rồi thì sao? Khi mà vào lệnh rồi ấy, thì như idol ấy, như idol Albert này, thì sẽ set 2 cái hoặc là 3 cái ba cái chuông led. Thì một cái là ở entry, một cái là ở 14 và một cái là ở TP. Thì hoặc là một cái ở 15, đấy là tùy cách mọi người quản lệnh nhá. Cái này thì em không nói, nhưng mà trong clip thì ví dụ là ok, giá chạm đến stop loss, ok không sao, mất 1 giờ. Giá chạm đến ví dụ giá chạm vào entry, sau đó là chạy được 14 15 5 giờ, 4 giờ 5 giờ, thì các sếp liếm 1 giờ, hoặc là các sếp rời BE, thì đấy là tùy các sếp, tùy vào khẩu vị của mỗi người, đúng không? Còn khi mà đã vào lệnh rồi ấy, khi mà đã vào lệnh rồi ấy, thì là cái nhiệm vụ của các sếp đã xong. Nhiệm vụ của các sếp đã xong rồi, và không có phải nhìn vào máy, nhìn vào miết nữa. Đấy, là các sếp cứ đi ra ngoài, kiểu kể cả các sếp có trade full time nữa thì cũng không nên dán mắt vào màn hình ấy. Cứ set up mấy cái chuông là tới vùng nọ vùng kia, khả năng là đổi chiều, hoặc là set up mấy con EA ấy, mấy con bot ấy, là nó sẽ tự động chốt một phần lời ở giá bao nhiêu, thì đấy là tùy thuộc vào mỗi sếp thôi. Còn khi mà đã vào lệnh rồi ấy, khi mà đã set up xong hết rồi, thì không nên kiểu nhìn vào màn hình á. Tại vì nhìn vào màn hình ấy là ví dụ như là nó đi được khoảng 2 giờ, sau đó thì nó lại đi quá cái entry của sếp một tí, rồi nó lại lên gần đến stop loss, xong rồi nó lại giật xuống, xong rồi nó lại đi, thì cái đấy sẽ tạo ra cái tâm lý ấy. Cái tâm lý mà bên trong, như kiểu idol Albert bảo là kiểu con người bên trong ấy, kiểu cái tâm lý bên trong ấy, nó sẽ bảo mình sẽ cái trade này sai, hay là trade này đúng, hay là trade này mình phân tích sai rồi, hay là thế nọ thế chai, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái gồng lệnh ấy, cái gồng TB của các sếp. Thì các sếp chỉ vào, và ví dụ như em chẳng hạn, đúng không? Bây giờ ví dụ như em, khi mà em vào lệnh rồi thì là em đéo nhìn chạc nữa, em cũng sẽ đắp mấy cái chuông rồi em đi thắp hương thế thôi, rồi còn lại lệnh nên nó tự để nó chạy rồi, chứ bây giờ cũng cũng đéo nhìn vào nữa. Đấy, hoặc là mình đi làm việc khác, đúng không? Rồi nó mà tới cái vùng ví dụ như là 15 16, thì mình chốt 1 giờ, còn lại hoặc là rời BE, hoặc là thế nào thì tùy các sếp. Nói chung là vào lệnh rồi là không nhìn vào chart nữa, và chỉ để setup mấy cái chuông thôi, thì kiểu rèn như thế thì gồng được xa hơn. Về sau các sếp mà đánh hâu những 30-40 giờ chẳng hạn, thì các sếp
rèn dần dần, hiểu không? Các sếp cứ rèn dần dần thôi, cứ từ từng tí một, từng tí một. Đấy, anh Tiến nó chạy mà. A minute, you know, that minute will feel like 20 minutes if you're staring at it and you see the P&L going up. You know, don't stare at P&L. Don't walk around on your phone or, you know, look on, I don't know, the MT4 you've got. Like, that's why a lot of the time sometimes I forget to get screenshots of stuff, because the way my mind works, I don't want to watch it. So I get in and the last thing I think is I need to take a screenshot, or, oh, I need to get this, you know, blah, blah, blah. I just naturally have made a habit where I get in, maybe I had a limit here, it will tell me, right, limit triggered, and I'll have an SL. If my alert doesn't ping in a couple of minutes, I know I'm in the trade still. So then it's just a case of waiting for what happens first. Does BE happen first, or does my stop loss happen first? Whatever happens, I'm at peace with it because I've accepted that by putting that trade on. If you've put them numbers in, or click those buttons, or drag those lines, and then you lose and get the ump, you're either not sure of your edge and don't have enough data on your edge to be confident the next one will be a winner, or you're trading with fear and emotion and you don't like being wrong and you have a perfectionist mindset, which will lead to chaos, because unfortunately this is an industry where perfection isn't a thing, and you're always going to have the wobbles, the bad days, etc., etc. I hope that clears up those trades and those entry models. It's always the same. If you're struggling, go over all the other recaps, go over the team trades, the team markups. We always post the same thing. It's just, again, it's not perfect. It's not always going to be like, oh my God, look how beautiful that is. But if you can make sense of it, you can trade it. So yeah, that concludes this week's recap. I know, again, it might have been a little bit of a short one. I'm trying not to drag these out too long anymore. I know some. Em hiểu chưa? Thì cái logic ấy, thì cứ trade nào mà các sếp thấy kiểu make sense, kiểu có lý ấy. Dịch cái tiếng Việt thì make sense, thì em đã biết dịch tiếng Việt nhưng mà kiểu nó đúng ấy, make sense đúng ấy, là các sếp kiểu khi mà trade thì khi mà vào lệnh rồi ấy thì kiểu cái form vào lệnh ấy là kiểu lúc nào mình cũng vào, khi mà mình học, đúng không? Khi mình học, mình backtest rồi thì cái form vào lệnh của các sếp ấy nó phải được nhất quán, nó phải được là từ cái trade đầu tiên đến cái trade mà đến bao giờ mà các sếp đổi phương pháp thì thôi. Nhưng mà nếu mà vẫn dùng một cái phương pháp này thì các sếp từ cái trade đầu tiên cho tới cái trade cuối cùng mà thì nó phải hợp lý, make sense, hợp lý, nó phải hợp lý. Dù có thắng hay là có thua thì các sếp cũng phải hiểu được cái phương pháp đấy rồi, đúng không? Là phương pháp này win rate cao rồi, là RR cao, thì khi mà thị trường nó chạy đủ đẹp để cho các sếp vào ấy thì cứ tự tin mà vào, dù mà không được chốt non, ví dụ như thế. Ví dụ như là không được chốt non là nó chạy mình phán đoán là nó chạy được khoảng tầm cái 8R thì mình không được kiểu chốt ở 2R, R2 hoặc R3 đấy, thì không nên. Trừ khi là các sếp đánh theo kiểu bảng R3, R5 ấy thì thôi, thì cái đấy thì em không nói. Nhưng mà nếu mà đã phân tích rồi từ A đến Z rồi các thứ rồi đến cái TP an toàn của các sếp rồi mà các sếp không gồng được thì thôi. Em cũng chả biết là làm cách nào để kiểu để cho các sếp gồng được ấy. Đấy, thì đấy là phải luyện từ từ. Thì giống như là giống như kiểu hôm qua ấy, thì mấy sếp cứ hỏi là hôm qua hôm kia ấy, thì mấy sếp cứ hỏi là nhìn 3 khung rồi nhìn 4 khung rồi vào khung M1 với cả khung dây. Thôi các sếp bỏ mẹ đi, mấy cái sếp mà chơi khung M1 ấy với cả 15 giây ấy, các sếp cứ bỏ hẳn đi, là các sếp đừng nghĩ đấy là khung dây nữa, hiểu không? Khi thằng người ta post những cái lệnh lên đấy là kiểu khung dây chẳng hạn, 15 giây hay là một chẳng hạn, thì mà các sếp mới đánh thì người ta cũng đánh kiểu những người đánh lâu ấy thì người ta vào được, hoặc là những người ta học nhanh thì người ta vào. Còn mấy sếp thì cứ đánh khung M trước đi, khung M5 đến H1 là cũng nhiều R lắm rồi, cũng 5-6R rồi em nói thật. Thì các sếp cứ vào đánh đi và gồng kiểu đánh tài khoản nhỏ thôi, đánh RR nhỏ thôi, rồi là các sếp tập gồng đến R3, R4 đi, ăn đều đi, rồi là các sếp tăng R lên, rồi là
tăng khung lên là các sếp từ M5 thì các sếp nhìn được M15, dễ đúng không? Các sếp nhìn được M30, rồi nhìn các từ khung M5 luôn, nhưng mà các sếp nhìn được ra H1. Đấy, thì khi mà sếp có cái sự liên kết của 3 khung rồi thì các sếp hãng vào khung nhỏ mà nhảy, thị trường nó vẫn còn đó cơ mà, đúng không? Làm gì mà các sếp là phải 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 vào những cái khung dây mà nhảy cho nó sớm làm gì. Đấy, nói chung là cứ đánh M5 trước đi, đánh M5 H1 trước, rồi là hãng nhảy khung nhỏ. Thì ngày trước em cũng đánh M5 H1 bỏ mẹ em ra như đâu, nói vậy chứ em cũng vào đánh M1 sớm, đánh M1 hơi sớm, ăn tát nhiều. Đấy, thì các sếp cứ tập trung đánh mấy khung to to trước đi, RR bé bé thôi, R3 thôi, húp đi, R4 đi, húp chết mẹ áo đi. Xong rồi còn lại thì R3 R4 các sếp còn không đi được, kiểu ổn định ấy, kiểu không ổn định được thì các sếp mơ ước đéo gì đến R5 R10, đúng không? R3 R4 các sếp không đi được thì mơ ước gì nữa. Đấy, thì cái trade này, cái recap này ấy, thì nó không có cái gì ảo diệu cả, rất cơ bản thôi. Cái trade này rất là cơ bản. Em thấy ai ở đây này, ai ở trong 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 cái livestream này thì em thấy là cũng đều đi được. Đấy, cũng mình đâu cần phải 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 quá kiến thức quá cao siêu đâu, đúng không? Ở đây là trade này quá đơn giản rồi, chả có ông nào không đi được luôn. Thật, chả có cái gì mà nó cao siêu rồi là thế nọ thế sai cả. Em thấy trade này là cực kỳ sách giáo khoa luôn, cực kỳ sách giáo khoa, không có cái gì gì gọi là khó cả. Thế thì các sếp cứ đánh từ mai, cứ sếp nào ở lò nào thì cứ post lệnh vào đấy nhá, rồi là phân tích. Đúng ra là hôm nay em không live đâu, em không dịch đâu, là các sếp tự phải um, tự phải post lệnh lên đấy, tự phải post lệnh lên là của lý do và lệnh buy sell, SL cũng được, TB cũng được, nhưng mà các sếp phải post lên lý do và lệnh của các sếp nhào để mà học. Đấy, chứ về sau thì em hạn chế like ấy, em không không dịch nữa đâu. Tại vì dịch nhiều rồi, với cả thứ hai nữa là tài liệu của sếp tiến nên là các sếp phải đi được rồi chứ, các sếp là phải đi đi ác rồi đấy nhá. Ok, ok cho anh em, chơi này thì ok chưa? Ok rồi nhá. I've Từ ranted for mai like là 45, 50 minutes. So yeah, I will next week with another one. Likely going to bring out a video on high time frame stuff as well. I did put one on my YouTube, but I'm going to do a bit more of an in-depth one for you guys. That's obviously that it's not on YouTube, and I'm doing a 15-minute one next week, which will also be like, you know, for the guys that trade full time, that work full time. Sorry, you can't on your phone when it hits a level and go on the 1 minute. It'd just be how you can trade directly off of this level, have a limit set and, you know, a TP set, and let the trade do its thing. So we'll go through that. And yeah, I hope you all have an incredible week. Keep smashing grannies, and I'll speak to you in a little bit. Peace and love, guys. Ok rồi nha, ok rồi nha, đúng không? Cái trade thứ hai là em thấy chả có ý kiến gì đâu nha, nó cực kỳ dễ thế này rồi làm gì nữa. Ok cho anh em, đơ mày ao luôn rồi. Bây giờ em hỏi ông Trúc này, anh Trúc này có hiểu cái deal thứ hai đó đi không? Hiểu không? Đơn giản không? Đơn Nó giản, tại vì nó đã boss qua cái evil là lâu ở phía dưới rồi, thì nó sẽ lên, ừ, mình sẽ lên trên cái OB á, mà nó dẫn đến nó boss trực tiếp cái boss đó đó, mình sẽ lấy ừ. mình tại cái OB đó. Thế thôi chứ gì nữa, đúng không? Còn ví dụ mà tinh chỉnh như thế nào thì tùy ngó theo cái IMB rồi có hay không, với lại mình cũng phải kiểm tra là cái phía trước cái OB đó đó nó có còn cái IMB nữa hay không. Nếu mà có cái IMB á, mình kéo cái SL cho nó dài, nó bao quát luôn cái IMB đó, để mình tránh, để mình nó giảm cái rủi ro bị SL thôi. Đúng rồi. Thôi, cái trade thứ hai em thấy là chuẩn, kiểu kiểu
chả có cái gì để mà nói ấy. Em thật, cái trade đấy thì còn cái gì mà nói bây giờ, đúng không? Như kiểu ấy, em thấy ở trong cái livestream này nhá, mấy sếp xem ấy là phải già nửa hoặc là ít nhất 2/3 các sếp phải phải đi được rồi ấy. Thật luôn đi, chứ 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 trade thứ hai em thấy chả có cái gì mà để recap cả, đúng không? Thật, tại vì nó rõ ràng như thế rồi mà các sếp còn không đi được nữa thì thôi. Em cũng kiểu em thấy bao nhiêu cái em dịch thuật lại cho các sếp em thấy mà nó phí công em vãi lìn, đúng không? Thôi, thôi sếp, 2 giờ đêm rồi, dịch dịch cái gì nữa, dịch dã gì nữa giờ này nữa. Đấy, thôi nghỉ đi. Nghĩ đi, nhưng mà anh chúc là chắc chắn anh đi được rồi này, tại em thấy anh đi được rồi này. À, Nó đơn giản mà chứ có cái gì căng con lắm đâu bạn. à, cái ba cái POI là các sếp xem lại chứ, dịch rồi mà anh Tiến. Ừ. với cả từ mai nhá, thế vậy thôi để hôm khác, cái đấy cái ba cái POI đấy mà không dịch được thì thôi để không record lại thôi để hôm khác em dịch cho. Từ mai nhá, từ mai mấy sếp này, khi mà phiên Mỹ xong này, giờ này hoặc là giờ này thì hơi muộn so với em nhưng mà thôi không sao, các sếp vào trong các lò của các sếp ấy xong rồi là recap lại mấy cái deal mà của các sếp, em nghĩ như thế thì các sếp mới học chứ thì nó mới nhanh chứ dịch nó cũng, em thấy là mấy cái deal dạo gần đây của Albert nó đâu có gì ảo đâu, đúng không? Đâu có gì gọi là cao siêu lắm đâu. Giờ mai là các sếp phải phải ngồi live xong rồi là các sếp phải các sếp ví dụ như là bây giờ nhá, ví dụ như là đến máy, ông nào mà không có máy hoặc là không live được mạng đuổi. Ví dụ như là bây giờ hỏi ông nông dân xem mà hôm nay ông nông dân này xem là vào được những deal nào, tại sao sell, tại sao buy, giải thích thế mới học mới nhanh. Đá luôn, đá luôn, chứ cái hôm nay mà ở trong đây ví dụ như là à, anh Trúc này hoặc là ông Quân này hay ông Long này, ông Tĩnh Tâm này, mấy cái ông mà hay xem livestream mà hay dịch dịch tôi ngày trước ấy mà lại hỏi là cái deal này đi như nào thì thôi thôi luôn, deal thứ hai đi như nào thì thôi luôn, là thôi thôi tôi từ mai tôi cũng xóa mẹ Discord đi luôn chứ. ok. Từ mai ấy dễ mà, kiểu một ngày thì anh cũng chỉ vào được bao nhiêu lệnh, ngày thì giỏi lắm thì anh cũng vào được khoảng tầm cứ 5 lệnh, em cho là nhiều nhất, 5 lệnh là nhiều ấy. Ngày Bình vào thường 2 lần 3 lần thôi. bình thường em cũng chỉ vào có 2 lệnh nhiều, 3 lệnh là nhiều nhất rồi. Thì các sếp vào xong rồi là bật lên xong rồi là bật vào máy các sếp luôn này, các sếp tự like đấy cũng được, không thì vào Google Meeting ấy, chuyển máy, sếp nào không có máy đuổi, sếp nào không có máy thì không được vào xem, thế thôi, thế thôi. Sếp nào bảo là em không có máy hay mic em hỏng thì thôi, các sếp bao giờ mua máy đi xong rồi là mua mic đi thì là vào GU buy sếp ơi, GU em canh bài hỏi sếp bài không sell được không, GU em canh bài. Được sell được, có phát đăng kênh sell trên đấy. Đấy ví dụ như là
Nói thật là phân tích thì các sếp em cũng phân tích như các sếp thôi, chứ phân tích khác gì đâu, đúng không? Em thấy em chả phân tích khác gì các sếp cả, mà các sếp bảo không đi được thì đấy là em đã biết là em giúp các sếp nhau nữa. Thì từ mai này, sếp nào mà vào ví dụ như là Google Meeting đi, là đến giờ này thì các sếp chơi gì nữa, đúng không? Các sếp vào recap lại là nó tới chỗ này rồi, là có cái này thì mình canh sell đấy, hoặc là nó tới chỗ kia có cái này thì mình vào canh buy đấy, thì các sếp mới học được, chứ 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 dịch recap mà em thấy cái kiểu phí thời gian đấy, các sếp chả học được cái đéo gì ở trong cái recap này cả. Em thấy chả học được cái đéo gì cả, điêu sách giáo khoa nghe thì chả học được cái đéo gì luôn đấy. Đấy em thật đấy. Thế mai nhá, mai cuối phiên Mỹ là Google, ví dụ như Google Meeting. Còn ông nào mà bảo là hôm nay em không đi được deal nào ấy, mà liên tiếp mấy hôm ấy, đuổi mẹ luôn thì học cái gì nữa ở đây nữa, học cái gì ở đây nữa, mẹ người ta đánh mà mời các ông ấy bảo là em không đi được, demo cũng được, trading view cũng được, cái gì cũng được, nhưng mà các sếp lại bảo là em không đi được thì thôi luôn, hoặc là thị trường nó chạy bố láo em không đi được deal nào thì thôi. Tốt nhất là các sếp nên nghỉ mẹ cho đi chứ còn gì nữa, đúng không? Đấy em nói thật đấy, em nói thật đấy, chứ không. 8:30 thì ở Việt Nam thì hơi sớm, nói chung là khoảng tầm cứ 9 giờ, 9 giờ đẹp, 9 giờ hoặc là 9:30, 9 giờ 9:30 gì đấy là các sếp lúc đấy là SLNG rồi, SLNG hoặc không thì cũng SL rồi, chứ giờ đấy vào lệnh gì nữa. Cái ông tính tâm này cứ cãi với người Úc thôi, tôi đang ở Úc thì cứ hơn Việt Nam 2 tiếng này. Không, bây giờ đang ở Việt Nam là bao nhiêu, mấy giờ? Bây giờ ở 11 Việt giờ. Nam 11 giờ. à vậy là chỗ em không bị đổi ấy. May cho các sếp ấy, may cho các sếp là chỗ em không đổi giờ đấy, mới đổi múi giờ ấy, chứ không bây giờ là bên em đang là gần 3 giờ sáng rồi đấy. Em cho các sếp xem giờ giấc là không, các sếp cứ bảo em nói điều. Giờ Sydney bây giờ đang là 3 giờ sáng rồi đấy, còn chỗ em Brisbane bây giờ mới có 1 giờ 2 giờ thôi.